Chào bạn, từ tuần này mình về lại làm video bình thường. Và bây giờ việc viết sách của mình cũng đã hoàn thành 60% rồi. Hy vọng có thể viết xong trong 2 tháng nữa. Ok, quay trở về những thời sự gần đây. Tin tức Trung Quốc hôn nhất tất nhiên là Hồng Tỷ Nam Kim, người đàn ông giả nữ rủ rỗ hơn 1.000 nam giới có quan hệ tình dục và quay lên video nhằm phát tán hoặc bán kiếm lời. Người ta ngạc nhiên tại sao có nhiều người đẹp trai không phải bé đế cũng bị rủ rỗ. Trong vòng nhân trung, người ta có giải thích rằng đó là vì ông này có thể hiện tình mẫu tử ấm áp như một cô gái ngoan, đặc biệt chú trọng kỹ năng oral sex. Mình nghĩ vấn đề chủ yếu là vì tỷ lệ giới tính của Trung Quốc quá chênh lệch. Bây giờ cứ 100 con gái thì có 100 con trai. Việt Nam là 112 con trai, Trung Quốc trông như bình thường. Nhưng đó là vì bây giờ Trung Quốc không còn chính xác một con nữa, nên người dân cũng không cảm thấy nhất thiết phải chọn sinh con trai. Hồi trước thì tỷ lệ rất chênh lệch. Theo dữ liệu từ chính phủ Trung Quốc, năm 1990 là 111 con trai, năm 2001 là 117, năm 2005 là 121 và năm 2010 là 119. Bây giờ tỷ lệ giới tính đã bình thường rồi, nhưng những con trai thử của ngày xưa cũng đã lớn lên. Còn những con gái tăng thêm của bây giờ thì chưa đủ tuổi để làm vợ của họ. Cho nên vấn đề thực tế vẫn chưa được giải quyết, có nhiều đàn ông khó tình tập bạn gái. Bây giờ tỷ lệ giới tính Việt Nam là 112, đã khá cao rồi, nhưng chưa đạt mức 119 của Trung Quốc hồi trước. Nếu cứ tăng lên, có thể 15 năm sau, những PD tại Việt Nam có thể học hỏi Hồng Tỷ Nam Kim, biết thể hiện tình mẫu tử, biết điều, chú trọng kỹ năng oral sex và cũng có thể rủ rỗ nhiều em đẹp trai straight cục ngã giấy váy và cu của bạn. Hoặc cũng có thể kỳ vọng rằng kinh tế Trung Quốc ngày càng tệ hơn, thậm chí dẫn đến chính phủ Trung Quốc sụp đổ. Có mấy triệu cô gái chạy trốn khỏi Trung Quốc và sang Việt Nam tìm chồng. Thế thì Việt Nam không cần sợ vấn đề chưa giàu đa dạng. Tất nhiên bây giờ mình chỉ là nói vui thôi. Nhưng đừng quên rằng lịch sử Trung Quốc thực sự đã có nhiều lần triều đình sụp đổ, khiến nhiều người di cư đến Đông Nam Á. Đó là vừa là cơ hội, vừa là thách thức. Đặc biệt là với Việt Nam. Nếu 300 năm trước không có người Minh Hương, miền Nam Việt Nam có được khai phá và trở thành đô thị như bây giờ hay không thì cũng là chuyện khó nói. Không chỉ là Trung Quốc, sự biến động của Ấn Độ cũng để lại ảnh hưởng rất sâu sắc cho Đông Nam Á. Của mở rộng của Vương triều Gupta vào thế kỷ 4 trực tiếp dẫn đến quá trình Ấn Độ hóa quy mô lớn ở Đông Nam Á. Trong đó, người Champa và người Khmer là những quốc gia Ấn Độ hóa sớm nhất. Sau đó, vào thế kỷ 14, do miền Đông Ấn Độ hoàn toàn bị Hồi giáo hóa, các nhà nước Ấn Độ giáo tại Đông Nam Á cũng suy yếu. Điều này trùng hợp với thời điểm Đại Việt thực hiện của năm tiến vĩ mô. Mình thấy rằng cho đến bây giờ, tình hình Đông Nam Á luôn phụ thuộc vào biến động bên ngoài vẫn chưa thay đổi. Tiếp theo, xin để mình bàn luận về điều đó và kết hợp với vài tin tức gần đây. Năm nay thì tốt nghiệp môn toán và tiếng Anh tại Việt Nam rất khó. Xung đột biên giới giữa Campuchia và Thái Lan vẫn chưa được hóa giải. Dư luật ngân sách mới của nước Mỹ đã được thông qua. Cuối cùng, cho làm nhà phê bình ẩm thực nổi tiếng nhất trong giới hoa ngữ vừa qua đời.